Mến chào các anh chị, hôm nay Hiền sẽ chia sẻ một chủ đề về cái mẫu gạch bông gió có cái hình dáng kích thước đặc biệt hơn những cái mẫu bông gió trước đây mà Hiền đã chia sẻ. Đó là mẫu hình tam giác. Thì với cái mẫu hình tam giác này, đặc biệt là những kiến trúc sư mà thích cái sự đa dạng phong phú ở trong thiết kế, và có thể là mình lắp ráp những cái tam giác to, tam giác nhỏ đi với nhau, hoặc là mình để ô trống lớn hơn để tạo một cái không gian mà chúng ta có thể trồng cây xanh vào trong đó. Với gạch bông gió, ngoài cái việc lấy gió và lấy sáng tự nhiên từ bên ngoài vào, và với cái ép tĩnh ở trong cái từng viên gạch như vậy, thì cái mẫu bông gió của chúng tôi là luôn đáp ứng được cho khách hàng về cái sự an toàn, chất lượng và nghệ thuật trong không gian sống của mình. Có thể là kiến trúc sư, hoặc là những bạn yêu cái đẹp, hoặc là những bạn yêu sự mới lạ thì chưa biết mẫu này, thì mẫu này rất là xinh xắn, và nó giống y như một cái hình tam giác cân, thực hiện sự vững chãi nhiều nhất ở trong công trình của mình. Và tất cả vì những cái sự yêu thích nghệ thuật, yêu thích sự sáng tạo, để làm sao đáp ứng cho các khách hàng thỏa mãn được cái nhu cầu làm đẹp trong không gian sống. Chúng ta có thể trồng thêm vài mảng cây xanh ở trên viên những viên bóng gió, thì tạo sự thân thiện và thân thương ở trong thiết kế và trong cái công trình của mình. Cảm ơn các anh chị đã lắng nghe, và mến chào các anh chị, hẹn gặp lại các anh chị lần sau.